Tại sao có những người dường như luôn thử thách sự chịu đựng của bạn? Họ chen ngang lời bạn, xem thường thời gian của bạn và tệ nhất là coi giá trị của bạn như một trò đùa. Bạn sẽ làm gì? Nhịn nhục để giữ hỏa khí hay phản ứng để rồi bị cuốn vào vòng xoáy tiêu cực? Sự thật là nếu bạn không biết cách tự bảo vệ ranh giới của mình, không ai khác sẽ làm điều đó thay bạn. Và đó chính là lúc bạn cần đến 8 chiến lược khắc kỷ, những công cụ mạnh mẽ giúp bạn giữ vững sự tự tôn mà không đánh mất sự bình thản bên trong. Đừng mong đợi những lời khuyên dễ nghe ở đây. Thay vào đó, tôi sẽ thách thức bạn đối mặt với những sự thật phũ phàng. Tôn trọng không phải là thứ được cho đi miễn phí. Nó phải được giành lấy. Và đôi khi, để giành lấy nó, bạn cần sẵn sàng làm những điều khó khăn như cắt bỏ những mối quan hệ độc hại, giữ im lặng khi cần và từ chối lời giải thích với những người không xứng đáng. Tôi đã từng đối mặt với những kẻ xem nhẹ giá trị của mình. Tôi hiểu rõ cảm giác bị dẫm đạp lên lòng tự trọng. Nhưng tôi cũng nhận ra cách chúng ta phản ứng chính là thứ định nghĩa giá trị bản thân. Không phải bằng cách lớn tiếng cãi vã, mà bằng cách kiên định, tự chủ và sẵn sàng đứng lên bảo vệ chính mình. Bạn đã sẵn sàng để thay đổi chưa? Đừng chờ đợi sự tôn trọng từ người khác. Hãy học cách giành lấy nó bằng những chiến lược tôi sắp chia sẻ. Cuộc sống của bạn xứng đáng hơn thế. Chiến lược 1. Ánh nhìn kiên định. Bạn đã bao giờ bị xúc phạm nơi công sở, nơi mà tất cả mọi ánh mắt đều đang hướng về bạn? Tình huống đó xảy ra với tôi trong một buổi họp nhóm. Một đồng nghiệp thẳng thừng chỉ trích ý tưởng của tôi, không phải để góp ý mà để hạ thấp tôi trước mặt mọi người. Tất cả đều nín thở chờ đợi phản ứng của tôi. Và bạn biết tôi làm gì không? Tôi im lặng, nhìn thẳng vào anh ta, giữ ánh mắt không rời, không giận dữ, không run sợ, chỉ sự bình tĩnh và kiên định. Chỉ vài giây sau, anh ta bắt đầu mất kiên nhẫn, nói vấp và cuối cùng chuyển sang chủ đề khác. Không cần một lời bào chữa nào từ tôi, cả nhóm nhận ra ai mới là người đang thiếu kiểm soát. Đó là sức mạnh của ánh nhìn kiên định. Bạn nghĩ rằng việc lên tiếng bảo vệ mình ngay lập tức là dấu hiệu của sức mạnh? Hãy nghĩ lại. Đôi khi, cách bạn giữ im lặng và tập trung ánh nhìn chính là vũ khí mạnh nhất. Ánh nhìn đó không chỉ phản chiếu sự tự tin mà còn gửi đi thông điệp. Tôi không chơi trò chơi của bạn và bạn không thể làm tôi lung lay. Im lặng không phải là bỏ qua mà là sự khẳng định giá trị bản thân theo cách mạnh mẽ nhất. Đừng để người khác lôi bạn vào vòng xoáy tiêu cực của họ. Lần tới khi bị xúc phạm, hãy thử dùng ánh nhìn này. Bạn sẽ ngạc nhiên trước cách mà nó có thể biến một tình huống khó chịu thành cơ hội để thể hiện sự vững vàng và bản lĩnh của bạn. Chiến lược 2. Giữ im lặng làm câu trả lời. Bạn có bao giờ nghĩ rằng sự im lặng là cách trả lời mạnh mẽ nhất? Hãy tưởng tượng thế này. Bạn đang đứng trước một nhóm đông và có một người thách thức trực diện, cố tình làm bạn mất mặt. Anh ta nói với giọng điệu khiêu khích, theo anh nghĩ mình có đủ sức để triển khai dự án đó không? Mọi người xung quanh im lặng chờ phản ứng từ bạn. Đây là khoảnh khắc bạn chứng minh giá trị thực sự của mình. Thay vì trả lời, thay vì nổi nóng hay tìm cách bào chữa, bạn chỉ đứng thẳng, giữ ánh mắt lạnh lùng và hoàn toàn im lặng. Không một lời giải thích, không một biểu cảm yếu đuối. Sự bình thản của bạn gửi một thông điệp không lời. Tôi không cần chứng minh bản thân với ai cả, và anh không xứng đáng với thời gian của tôi. Kết quả, người thách thức bạn bắt đầu cảm thấy sự bất lực. Không nhận được phản ứng như mong đợi, anh ta tự dưng lạc lõng. Những lời nói lớn tiếng trở nên trống rỗng và không còn sức nặng. Những người chứng kiến sẽ tự hỏi, ai mới thực sự kiểm soát tình hình? Sự im lặng đúng lúc không chỉ là cách tự vệ, mà còn là cách chiếm ưu thế. Nó cho thấy bạn là người kiểm soát cảm xúc, không dễ dàng bị lung lay bởi những trò khiêu khích thấp kém. Lần tới, khi ai đó cố kéo bạn vào một cuộc tranh cãi vô nghĩa, hãy nhớ rằng, không phải mọi trận chiến đều đáng để bạn tham gia. Im lặng không phải sự rút lui, mà là cách bạn tuyên bố, tôi không hạ thấp mình để đấu với kẻ yếu đuối. Chiến lược 3. Không giải thích lựa chọn của bạn. Tại sao bạn phải giải thích cho bất kỳ ai về cách bạn sống? Sự thật là bạn không nợ ai lời giải thích cả. Nhưng bao nhiêu lần bạn đã tự đẩy mình vào thế phòng thủ, cố gắng bào chữa cho những quyết định của mình. Đó không phải là trách nhiệm của bạn. Hãy tưởng tượng
Bạn quyết định từ bỏ công việc ổn định để theo đuổi một dự án cá nhân. Người ta hỏi, tại sao lại liều lĩnh như vậy? Đầu óc anh có vấn đề à? Thay vì mất thời gian giải thích về đam mê, tầm nhìn hay kế hoạch, bạn chỉ cần trả lời, đây là điều tôi muốn làm. Không cần nói thêm, không cần bào chữa, và nếu họ vẫn không hiểu, không sao cả. Quyết định của bạn là của bạn. Đừng nghĩ rằng việc giải thích sẽ làm người khác tôn trọng bạn hơn. Thực tế, nó chỉ khiến bạn trở nên nhỏ bé trong mắt họ. Khi bạn cố gắng bào chữa, bạn đang trao cho họ quyền phán xét giá trị của mình. Nhưng khi bạn dừng lại, giữ vững lập trường, bạn đang gửi đi một thông điệp rõ ràng. Tôi chịu trách nhiệm cho cuộc đời mình và tôi không cần sự đồng thuận từ bất kỳ ai. Tôi từng đối mặt với điều này khi chuyển từ công việc văn phòng sang sáng tạo nội dung. Ban đầu tôi cố giải thích với gia đình và bạn bè, nhưng càng giải thích, tôi càng mệt mỏi vì họ không hiểu. Sau cùng, tôi chỉ nói, tôi muốn thử. Và đó là tất cả. Lần tới khi ai đó chất vấn bạn về quyết định của mình, hãy nhớ rằng bạn không phải chứng minh điều gì cả. Hãy dứt khoát, tự tin và làm điều bạn tin là đúng. Sự tôn trọng không đến từ việc giải thích, mà từ cách bạn sống đúng với chính mình. Chiến lược 4. Xác định ranh giới rõ ràng. Bạn có thấy mình đang bị lợi dụng, bị xem thường chỉ vì bạn không nói đủ rồi? Đừng ngụy biện. Nếu bạn không tự đặt ra giới hạn, người khác sẽ tiếp tục lấn tới. Tôn trọng không phải là thứ bạn xin được, nó phải được yêu cầu. Hãy nhớ rằng, ranh giới không phải là tường thành cô lập bạn khỏi thế giới, mà là lá chắn bảo vệ giá trị cá nhân và sự bình yên nội tâm. Một lần, tôi có một người bạn rất hay soi mói. Từ công việc, tình cảm đến những thói quen nhỏ nhặt của tôi. Ban đầu, tôi nhẫn nhịn, nghĩ rằng thẳng thắn là phong cách của anh ta. Nhưng càng ngày, sự soi mói ấy càng khiến tôi mệt mỏi. Tôi quyết định giảm tương tác. Thay vì gặp gỡ mỗi tuần, tôi chuyển thành mỗi tháng, hạn chế trả lời những tin nhắn không cần thiết. Kết quả, tôi cảm thấy nhẹ nhõm hơn, và người bạn đó cũng nhận ra rằng sự soi mói không còn chỗ trong mối quan hệ này. Xác định ranh giới không phải là ích kỷ. Đó là cách bạn khẳng định rằng tôi tôn trọng bản thân và tôi mong người khác cũng làm vậy. Nếu một ai đó không thể chấp nhận ranh giới của bạn, đó là dấu hiệu họ không xứng đáng với thời gian và năng lượng của bạn. Đừng ngại tạo khoảng cách. Hãy tự hỏi, tôi có đáng phải chịu đựng không? Nếu câu trả lời là không, đã đến lúc bạn hành động. Giảm tương tác, thiết lập giới hạn và bảo vệ sự bình yên của mình. Một người đàn ông mạnh mẽ, không để người khác tùy ý bước qua ranh giới. Hãy đứng lên vì chính mình. Chiến lược 5. Đứng hiên ngang với tư thế tự tin. Bạn đã bao giờ để ý cách một người đàn ông bước vào phòng có thể khiến tất cả phải chú ý chưa? Không cần nói một lời, không cần làm điều gì lớn lao, chỉ cần tư thế và cách anh ta đứng cũng đủ để truyền tải thông điệp. Tôi biết tôi là ai, và tôi không sợ hãi bất kỳ ai. Còn bạn thì sao? Bạn có tự tin bước đi hay đang để nỗi sợ kéo gập lưng mình xuống? Tư thế là biểu hiện của tâm lý. Nếu bạn cúi đầu, khom lưng, ánh mắt lảng tránh, bạn đang gửi đi một tín hiệu rõ ràng. Tôi yếu đuối. Đừng để điều đó xảy ra. Khi bạn giữ lưng thẳng, vai mở rộng, đầu ngẩng cao và mắt nhìn trực diện, bạn không chỉ thay đổi cách người khác nhìn bạn, mà còn thay đổi cách bạn nhìn chính mình. Một lần, tôi phải đối mặt với một đồng nghiệp thích hạ bệ người khác trước đám đông. Anh ta cố gắng chỉ trích ý kiến của tôi trong một buổi họp. Thay vì lúng túng hoặc phản ứng mạnh, tôi ngồi thẳng, giữ ánh mắt bình tĩnh và trả lời bằng một giọng nói rõ ràng, dứt khoát. Đây là quan điểm của tôi, và tôi sẵn sàng lắng nghe bất kỳ ý kiến đóng góp nào. Phản ứng đó khiến cả phòng im lặng, và anh ta không dám tiếp tục công kích. Hãy nhớ rằng, tư thế tự tin không chỉ là vẻ bề ngoài, nó phản ánh sự kiên định bên trong bạn. Đừng bao giờ để người khác làm bạn cúi đầu. Mỗi bước đi, mỗi ánh nhìn, mỗi cách bạn đứng đều là tuyên bố, tôi đủ mạnh để đối mặt với bất cứ điều gì. Đừng hiên ngang, bởi vì bạn xứng đáng. Chiến lược 6. Đừng để cảm xúc chi phối bạn. Để cảm xúc kiểm soát hay bạn là người kiểm soát cảm xúc? Nếu câu trả lời của bạn là tôi không chắc, thì xin lỗi, bạn đã thua từ trước khi bắt đầu. Trong mọi cuộc xung đột, kẻ thắng là người giữ được bình tĩnh. Còn kẻ mất kiểm soát, họ chỉ là con rối bị giật dây bởi cảm xúc của chính mình. Sự thật là, cảm xúc là con dao hai lưỡi. Nó có thể tiếp thêm sức mạnh hoặc khiến bạn trở nên mù quáng. Đừng nhầm lẫn giữa phản ứng bản năng và hành động có kiểm soát.
Một người đàn ông mạnh mẽ không để cảm xúc dẫn đường, anh ta sử dụng lý trí để đưa ra quyết định. Tôi từng bị xúc phạm ngay trước mặt đồng nghiệp trong một cuộc họp. Một người cố tình công kích tôi, mong muốn tôi nổi nóng và mất kiểm soát. Nhưng thay vì rơi vào cái bẫy đó, tôi hít một hơi thật sâu, giữ giọng nói bình tĩnh và chỉ đáp: "Cảm ơn vì quan điểm của bạn." Kết quả, người đó bối rối và tôi giữ được sự tôn trọng từ mọi người trong phòng. Kiểm soát cảm xúc không phải là dễ, nhưng đó là kỹ năng bạn phải rèn luyện. Hãy nhớ rằng, khi bạn mất bình tĩnh, bạn đã trao quyền kiểm soát cho người khác. Nhưng khi bạn giữ được sự bình thản, bạn không chỉ bảo vệ mình mà còn khiến đối phương cảm thấy bất lực. Lần tới, khi ai đó cố tình kích động bạn, hãy hỏi bản thân: tôi muốn chiến thắng tình huống này hay để cảm xúc chiến thắng tôi? Sự bình tĩnh là sức mạnh. Hãy luyện tập nó, bởi vì một người đàn ông thực sự mạnh mẽ luôn làm chủ chính mình, không để bất kỳ ai làm mình lung lay. Chiến lược 7. Học cách nói không. Tại sao bạn lại để người khác kiểm soát thời gian và năng lượng của mình? Mỗi lần bạn gật đầu với những điều mình không muốn, bạn đang nói không với chính bản thân. Hãy ngừng điều đó ngay lập tức. Bạn không sinh ra để làm hài lòng tất cả mọi người. Học cách nói không là biểu hiện rõ ràng nhất của sức mạnh cá nhân. Khi bạn không dám từ chối, bạn không chỉ tự làm tổn thương mình, mà còn khiến người khác nghĩ rằng bạn dễ dàng bị thao túng. Đây không phải là sự hy sinh cao cả, đó là sự yếu đuối. Một người đàn ông mạnh mẽ phải biết đặt ranh giới, bảo vệ giá trị của mình và dám từ chối những điều không phù hợp. Tôi nhớ một lần, sếp cũ của tôi yêu cầu tôi ở lại làm thêm vào cuối tuần để hoàn thành một dự án không gấp gáp. Trong quá khứ, tôi có thể đã miễn cưỡng đồng ý. Nhưng lần này, tôi nhìn thẳng và nói: tôi không thể, tôi có kế hoạch cá nhân. Kết quả, ông ấy chấp nhận mà không phàn nàn. Đó là khoảnh khắc tôi nhận ra sức mạnh của việc dứt khoát. Bạn không cần phải xin lỗi hay bào chữa cho việc nói không. Thực tế, người khác sẽ tôn trọng bạn hơn khi bạn dám khẳng định lập trường. Mỗi lần bạn từ chối điều không cần thiết, bạn đang dành thêm không gian cho những thứ quan trọng hơn. Lần tới, khi ai đó đưa ra một yêu cầu không phù hợp, hãy thử nói: tôi không thể. Dừng lại ở đó, không giải thích, không viện cớ. Bởi vì một người đàn ông biết nói không là người làm chủ cuộc đời mình. Chiến lược 8. Đừng bao giờ hạ thấp giá trị bản thân. Bạn có biết điều tồi tệ nhất mà bạn có thể làm với chính mình không? Đó là tự hạ thấp giá trị bản thân để làm hài lòng người khác. Đừng nhầm lẫn giữa sự khiêm tốn và việc tự chối bỏ giá trị. Khi bạn hạ thấp mình, bạn không chỉ đánh mất sự tôn trọng từ người khác mà còn từ chính bản thân mình. Hãy tự hỏi: ai có quyền định giá bạn ngoài chính bạn? Không ai cả. Nếu bạn không biết giá trị của mình, người khác sẽ lợi dụng bạn. Một người đàn ông mạnh mẽ không bao giờ để người khác định nghĩa anh ta. Anh ta biết rõ mình là ai, mình muốn gì và mình xứng đáng với điều gì. Tôi từng gặp một đồng nghiệp luôn chấp nhận làm những công việc vặt vãnh chỉ để giữ hòa khí trong nhóm. Kết quả, anh ta bị coi thường và những nhiệm vụ quan trọng không bao giờ được giao cho anh ta. Một ngày nọ, anh quyết định thay đổi. Anh nói không với những yêu cầu vô lý và bắt đầu yêu cầu sự tôn trọng. Chỉ trong vài tuần, cách mọi người đối xử với anh ta thay đổi hoàn toàn. Bạn không cần phải to tiếng để khẳng định giá trị của mình. Hãy để hành động và thái độ của bạn nói thay. Đừng bao giờ chấp nhận những mối quan hệ hay tình huống khiến bạn cảm thấy nhỏ bé. Nếu ai đó không trân trọng bạn, họ không xứng đáng ở trong cuộc đời bạn. Hãy nhớ rằng, sự tôn trọng bắt đầu từ chính bạn. Đừng bao giờ hạ thấp giá trị của mình để đổi lấy sự chấp nhận. Hãy sống như một người hiểu rõ giá trị của mình, mạnh mẽ, tự tin và không bao giờ thỏa hiệp với sự coi thường. Kết luận: hãy tự hỏi, bạn đang sống cho chính mình hay cho sự chấp thuận của người khác? Nếu câu trả lời là tôi không chắc, thì bạn đã đánh mất quyền làm chủ cuộc đời mình. Cuộc sống quá ngắn để bạn lãng phí thời gian vào những mối quan hệ, những lời phán xét hay những kỳ vọng không xứng đáng. Bạn phải hiểu rằng sự tôn trọng không phải là thứ người khác tự nhiên trao cho bạn. Bạn phải giành lấy nó, bảo vệ nó và đôi khi phải sẵn sàng trả giá để giữ nó. Những chiến lược mà chúng ta đã nói đến, từ việc im lặng khi cần thiết, học cách nói không, đến việc đứng hiên ngang và không bao giờ hạ thấp giá trị bản thân, tất cả đều nhằm giúp bạn xây dựng một nền tảng mạnh mẽ. Một nền tảng mà không ai có thể phá vỡ.
Tôi không nói rằng điều này dễ dàng. Sẽ có những lúc bạn cảm thấy bị cô lập, bị chống đối, nhưng đó là cái giá bạn phải trả để trở thành người mà bạn xứng đáng. Đừng quên rằng bất kỳ người đàn ông mạnh mẽ nào cũng từng đối mặt với thử thách. Và chính những thử thách đó mới định hình nên bản lĩnh thực sự. Hãy nhớ, tôn trọng bản thân không phải là lựa chọn, mà là trách nhiệm. Nếu bạn không tôn trọng chính mình, không ai khác sẽ làm điều đó thay bạn. Đừng bao giờ thỏa hiệp với sự tầm thường. Hãy sống như bạn xứng đáng, với sự tự tin, quyết đoán và lòng tự trọng không thể lay chuyển. Cuối cùng, hành động mới là điều quyết định. Biết là một chuyện, làm mới là tất cả. Hãy bắt đầu ngay hôm nay, đứng lên, đối mặt và làm chủ cuộc đời của bạn.